Monkey D. Dragon là kẻ thù trực tiếp của chính phủ thế giới, là mối đe dọa lớn nhất đối với họ và được coi là người đàn ông nguy hiểm nhất thế giới. Điều đó được thể hiện ngày càng rõ nét trong những diễn biến gần đây của bộ truyện, khi quân cách mạng đã chủ động tấn công vào thánh địa của chính phủ, khiến chúng hoàn toàn bị cô lập. Ai cũng biết rằng quân cách mạng đã thực hiện kế hoạch này. Trước khi tấn công vùng đất Thánh Marijoa, họ đã phá hủy các kho lương thực của Thiên Long Nhân. Bằng các toán quân đã bố trí sẵn, tất cả các tuyến đường vận chuyển đến vùng đất Thánh Marijoa đã bị chặn bởi các chỉ huy của quân cách mạng. Kết quả của việc này là các Thiên Long Nhân ở Marijoa sẽ thực sự phải đối mặt với nạn đói. Điều này cũng đồng nghĩa với việc Dragon thực sự muốn dụ các chỉ huy của Thiên Long Nhân ra khỏi vùng đất Thánh Marijoa. Hành động đó rõ ràng là cần thiết vì ông thực sự muốn phá hủy trật tự hiện tại của Thiên Long Nhân và khiêu chiến với họ. Với những hành động chống đối như vậy, việc Dragon căm ghét chính phủ là quá rõ ràng. Nhưng lý do ông ghét bọn chúng chưa từng được giải thích hay đề cập cụ thể trong manga. Một số người tin rằng Dragon ghét chính phủ vì những điều tàn ác mà họ và Thiên Long Nhân đã và đang thực hiện trên khắp thế giới. Nếu đó thực sự là lý do duy nhất, vậy còn bọn hải tặc thì sao? Đây là câu hỏi khá thú vị phải không nào? Hãy cùng One Piece Discovery đi tìm lời giải đáp cho câu hỏi trên sau phần intro nhé. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go! Bên cạnh những băng hải tặc tốt bụng của thế giới One Piece, như băng Roger, dâu trắng, tóc đỏ và hiện tại là băng mũ rơm, vẫn tồn tại vô số những băng hải tặc khét tiếng là tàn bạo. Những kẻ này vốn đã xấu xa tận cốt lõi và cũng gây ra vô số những việc kinh khủng trong thế giới của One Piece. Arlong gây náo loạn ở Biển Đông, Crocodile xém chút nữa hủy diệt Alabasta, Roden tàn phá đảo Drum và Doflamingo, một trong những kẻ đứng top ở khoản mưu mô và tàn bạo, đã biến Dressrosa thành một vương quốc với vẻ ngoài hưng thịnh và hạnh phúc. Nhưng sâu thẳm bên trong lại là địa ngục và tuyệt vọng với những con người chống đối hắn. Hay Wano, vốn yên bình và hạnh phúc, lại trở nên hoang sơ và tàn lụi. Thậm chí, đến một bữa ăn nhỏ với nắm cơm trắng cũng là một thứ gì đó vô cùng xa xỉ đối với những con người ở đây. Thông qua những tội ác tiêu biểu mà mình vừa nêu trên, nếu những hành động xấu xa từ chính phủ là lý do thật sự khiến Dragon căm ghét họ, tại sao ông không ghét luôn bọn hải tặc vì chúng cũng làm những điều đáng khinh tương tự? Phải chăng lý do khiến Dragon căm ghét chính phủ thế giới và Thiên Long Nhân có nguồn gốc sâu xa hơn? Mình có tham khảo một giả thuyết khá hay, có thể là chìa khóa giải thích cho câu hỏi trên, đó là bí ẩn về hình xăm của Dragon. Đến đây, mình có một câu hỏi cho các bạn. Tại sao Dragon quyết định xăm hình trên mặt vào một thời điểm nào đó chưa được làm rõ trong cuộc hành trình của ông? Bạn có nghĩ đó là vì ông muốn trông ngầu không? Dựa vào những lần nhân vật này xuất hiện, chúng ta có thể thấy được ông có phần nghiêm túc và lạnh lùng. Điều này có lẽ không phải lý do. Hình xăm có thể mang một ý nghĩa thực sự nào đó. Trong Chapter 0, chapter mở đầu của bộ truyện huyền thoại mà chúng ta đang theo dõi, Oda đã cho chúng ta thấy Dragon không phải lúc nào cũng có hình xăm trên mặt. Những khoảnh khắc chúng ta thấy Dragon không có hình xăm là trước khi ông bắt đầu phong trào cách mạng. Tại sao? Vì đây là một gợi ý khác từ Oda rằng hình xăm rất quan trọng đối với Dragon. Nó rõ ràng ngụ ý rằng hình xăm của Dragon có liên quan đến cuộc chiến của ông chống lại chính phủ thế giới và giới quý tộc. Chúng ta hãy thử đi tìm những manh mối và đoán xem hình xăm đó có ý nghĩa gì nhé. Hình xăm của Dragon không phải là một tác phẩm nghệ thuật ngẫu nhiên, mà thực sự là một hình xăm của tộc Shandia. Ngoài Dragon, chỉ có hai nhân vật chính khác có hình xăm tương tự trong thế giới One Piece, đó là Kalgara và Wiper. Hãy nhớ rằng hình xăm của Wiper và Kalgara có sự khác biệt, mặc dù họ đều đến từ cùng một bộ tộc. Mình nghĩ rằng hình xăm của Dragon liên quan đến tổ tiên của ông. Và giả thuyết mình nghĩ đến đó là Dragon có nguồn gốc từ tộc Shandia. Với giả thuyết này, có nhiều khả năng Dragon đã biết những gì đã xảy ra trong thế kỷ trống, và ông cũng có thể đã biết nguồn gốc của gia tộc đi vào một thời điểm nào đó. Ông đã học được một phần câu chuyện bị ghê tởm bởi những gì mà 20 vương quốc có thể đã làm với tổ tiên của ông, và quyết định đánh dấu vĩnh viễn khuôn mặt mình trước khi chọn cách chiến đấu và trả thù cho dân tộc của mình. Đây không phải là một giả thuyết phổ biến, nhưng nhiều người nghĩ rằng gia tộc đi và những người có cánh có một mối liên hệ nào đó. Điều này chủ yếu dựa trên bìa của tập 27. Chúng ta thấy Luffy với một cặp cánh của tộc Shandia nháy mắt với người đọc. Bản thân gợi ý này có vẻ không quá rõ ràng, nhưng mình thấy còn có những gợi ý khác trong manga rằng gia tộc đi và người có cánh có liên quan đến nhau. Điều này không thường được nhắc đến, nhưng Oda cũng từng vẽ Luffy như một người thuộc tộc Shandia hoặc sử dụng những công cụ của Shandia trong các bức tranh màu khá nhiều lần, trong khi các thành viên khác của băng lại được vẽ bình thường. Điểm cuối cùng này rất quan trọng, vì Luffy đã từng được vẽ như một samurai, một hiệp sĩ
hoặc nhiều hình tượng khác trong các bức tranh màu. Nhưng trong những bức tranh đó, các thành viên khác của băng mũ rơm thường được vẽ theo cách tương tự như cậu. Tuy nhiên, trong các bức tranh màu của các chương 175, 431 và 352, chỉ có Luffy được vẽ như một người Shandia hay như một thổ dân. Chúng ta biết chắc rằng Oda thích sử dụng các bức tranh màu để ẩn giấu những chi tiết nhỏ, và dù điều này có thể chẳng mang ý nghĩa gì, mình vẫn nghĩ đó là một điểm đáng cân nhắc. Ngoài những gợi ý từ hình ảnh mà tác giả đã thể hiện, chúng ta cũng không thể bỏ qua nét tính cách có phần tương đồng, đó là sự kiên định và dũng cảm của những con người này. Thông qua phần thể hiện đầy ấn tượng của Wiper tại Arc Đảo Trên Trời, ai cũng thấy anh là một chiến binh bất khuất và mạnh mẽ, sẵn sàng chiến đấu đến bỏ mạng để bảo vệ mảnh đất quê hương của mình trước những kẻ xâm lăng. Và Luffy của chúng ta cũng vậy. Nét tính cách đó được thể hiện rõ ở con người cậu trong phân cảnh Zoro nói về Luffy. Cụ thể, khi Usopp cố gắng khuyên ngăn mọi người hãy từ bỏ ý định chống lại Enel và nhanh chóng rời khỏi hòn đảo khi còn cơ hội, Zoro đã nói điều đó là không thể. Anh không quên nhắc với Usopp và mọi người rằng thuyền trưởng của họ tuy đầu đất và có phần vụng về, nhưng một khi Luffy đã hứa làm điều gì thì chắc chắn không ai có thể ngăn cản hay khiến cậu từ bỏ ý định được. Và hiện tại, cả băng đã nghe Luffy hứa với Mont Blanc Cricket rằng sẽ rung chuông vàng cho ông nghe khi cậu thực sự tìm được nó. Sau những gì đã trải qua cùng Luffy trong cuộc hành trình, Zoro đủ nhận thức rằng việc ngăn Luffy là hoàn toàn bất khả thi. Một tinh thần bất khuất và kiên định, quá là tương đồng phải không nào? Nếu Dragon được tiết lộ là người của tộc Shandia, tác động mà nó mang đến cho bộ truyện sẽ là vô cùng lớn, bởi vì nó cho thấy còn nhiều điều về Dragon và Skypiea, hòn đảo trên bầu trời, vẫn chưa được hé lộ. Khi Luffy đến Skypiea, hòn đảo này đã đầy bí ẩn với sự đa dạng của các bộ tộc nơi đây, cùng sự tồn tại của một thành phố đầy nét cổ xưa và ẩn giấu nhiều biến cố lịch sử. Nếu Dragon, và theo đó là Luffy, có nguồn gốc từ nơi này, điều này có thể ngụ ý rằng những người cổ xưa trong quá khứ, gia tộc D, những người đã chiến đấu chống lại chính phủ thế giới, có thể là tộc Shandia hoặc có liên hệ với họ. Vì tộc Shandia thờ thần mặt trời Nika, một vị thần tượng trưng cho chiến binh giải phóng, người cứu mọi người bằng nụ cười. Sẽ không bất ngờ nếu những con người này cũng có mối liên hệ mật thiết với Nika. Vị thần đã trở lại sau hàng trăm năm lịch sử. Hãy cùng chờ xem lời giải đáp chính xác cho giả thuyết thú vị này là gì trong phần còn lại của cuộc hành trình nhé. Cảm ơn các bạn. Đừng quên bấm mấy nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn nhé. Let's go. Let's go.